cần phải lắp ráp khu trục hạm. Thank you.
loại bỏ chỗ bị rỉ sét nào. Hãy sơn lên chỗ bị phai màu. Cứ làm tốt như thế. Bạn đang làm thật tốt. Đầu tiên, chúng tôi lắp ráp phễu. Thank you.
thật tốt. Hãy lắp ráp xe tải đổ hai bên. Hãy sơn lên chỗ bị phai màu.